Make up. Sếp. Bản phim mẫu sắp được hoàn thành rồi. Tôi kiểm tra lại phần phụ đề một lần nữa, rồi lát nữa sẽ đem đến văn phòng anh. Tôi không đến để chụp bản mẫu. Đây là cháu trai tôi, vừa về nước sau khi tốt nghiệp ngành quay phim của Đại học Bristol, chuẩn bị tự khởi nghiệp. Tôi thấy mấy ngày tới, cô có lúc nào rảnh rỗi thì liên lạc với nó đi. Thằng bé ấy không tồi đâu. Hai người nói chuyện với nhau, coi như có thêm một người bạn. Cảm ơn sếp. Đúng rồi. Chúng ta phải tranh thủ, nước phù sa không để chảy ruộng hoài. Liên lạc với người mua đi. Được. Được, cảm ơn anh. Nhiêu Chi? Cậu có quen anh ta không? Không quen. Tìm được thứ này trong điện thoại của anh ta. Đây là thi thể của người đàn ông trong biệt thự. Đúng vậy, anh ta là hung thủ à? Giờ vẫn chưa nói chắc được. Tôi đã bảo các đồng nghiệp ở ban kỹ thuật đi xét nghiệm ADN của thi thể này, cũng đã liên lạc với bộ phận dữ liệu điện tử. Phải xác định được thân phận của anh ta rồi mới biết được. Nếu không phải là hung thủ, anh ta lấy đâu ra được bức ảnh này? Cậu từng nghe nói đến City of the Sky chưa? Cái gì? Là một trang web, chỉ có điều nó hơi khác với những trang web bình thường chúng ta tiếp xúc. Nó là một nền tảng giao dịch mạng nằm sâu dưới dark web. Kẻ sáng lập đứng đằng sau có lẽ có liên quan đến một ID tên là hải tặc khủng bố. Ban đầu gã hải tặc khủng bố này cũng là người đăng bức ảnh này lên trang City of the Sky. Trước đây từng có một cô gái đã tự sát sau khi tải bức ảnh này về máy tính của mình. Bây giờ xem ra, bức ảnh này không phải là ngẫu nhiên. Tôi cho rằng rất có thể đây là một thứ tương tự như thiệp mời, dùng để xác nhận thân phận các thành viên. Nó không chừng đằng sau chuyện này sợ rằng còn có liên quan đến những cấp độ sâu hơn trong thế giới dark web. Vậy gã hải tặc khủng bố này có mục đích gì? Một đồng nghiệp ở ban tâm lý đã làm trắc nghiệm nhân cách với hải tặc khủng bố. Phát hiện ra rất có thể hắn là một phần tử cực đoan nguy hiểm, mang chứng rối loạn nhân cách chống đối xã hội. Đặc điểm nổi bật nhất của những người này là có tính công kích cực kỳ lớn. Hơn nữa, họ không hề cảm thấy tội lỗi. Hành vi phạm tội của họ cũng mang tính ngẫu nhiên rất lớn. Làm sao để tìm được hắn ta? Khó lắm. Dark web có tính nặc danh cực cao. Trong web, những kẻ này như được đeo mặt nạ kín mít, tung hoành trong bóng tối vậy. Rất khó bắt được chúng. Vậy có lẽ tên hải tặc khủng bố này chính là hung thủ trong vụ án thi thể nam tại biệt thự. Không chỉ là vụ án thi thể nam tại biệt thự, mà còn cả vụ cướp nội tàng ở nước ngoài có liên quan đến Tang Khôn, cùng với cái chết của Á Quỷ, em trai của Tang Khôn. Rất có thể hắn là điểm đột phá vô cùng quan trọng. Bây giờ chúng ta chỉ có thể thông qua quy luật lên mạng của ID giả của hải tặc khủng bố để phái người mai phục sẵn. Hằng tìm ra một số bằng chứng và các thông tin cá nhân có liên quan. Nhưng vì tính đặc thù của dark web, dù chúng ta có bỏ ra rất nhiều nhân lực, công sức và tài sản, cũng sẽ luôn bị mất dấu đối phương. Vì thế vụ án tiến triển vô cùng chậm chạp. Nhiêu Chi? Trung tâm an ninh mạng gọi điện đến. Số hàng của A Quỷ có tung tích rồi. Đội phó, qua đây chơi bóng bàn với chúng tôi đi. Anh không chơi, Tiêu Đẳng lúc nào cũng ăn vạ bắt nạt tôi ấy. Anh nói linh tinh gì thế? Đội phó, anh cầm sách ngược rồi. Cái này gọi là thuộc nằm lòng. Đội phó, anh đang đợi điện thoại của ai vậy? Tôi có đợi điện thoại đâu. Đến hướng dương cũng nhận ra rồi. Anh đừng giấu làm gì nữa. Chắc chắn là đang đợi điện thoại của cô gái nào rồi. Lần trước,
Trong buổi liên hoan Tết Nguyên đán, tôi còn nghe thấy Lữ đoàn trưởng nói chuyện với người phụ trách đoàn đại biểu. Nhờ anh ấy giúp anh để ý bác sĩ quân y hay y tá của bệnh viện gì đó. Chắc là có hồi âm rồi nhỉ. Tiêu Đằng, rốt cuộc tai anh thính đến mức nào vậy? Sao tôi lại không nghe thấy câu nói này nhỉ? Hết cách. Thu thập thông tin tình báo là sở trường của tôi mà. Nghiêm. Chào Lữ đoàn trưởng. Trong số các cậu, ai từng đi đến quán bar? Báo cáo Lữ đoàn trưởng, cậu từng đi à? Tôi định báo cáo là tôi chưa từng đi ạ. Tiêu Đằng, có. Chắc cậu đi rồi nhỉ? Báo cáo Lữ đoàn trưởng, những địa điểm hủ bại sa đọa của giới tiểu tư sản như thế, tôi luôn đi thẳng qua mà không thèm bước vào. Cậu chưa từng đi, sao lại biết nơi đó hủ bại sa đọa? Đó là những ngày xa xưa trước khi nhập ngũ rồi, thưa Lữ đoàn trưởng. Còn ai nữa? Báo cáo. Tôi ạ. Chưa đi thì không phải báo cáo đâu, tôi đi rồi. Trước khi nhập ngũ, tôi từng làm việc ở quán bar. Được đấy. Cậu. Thay thường phục. Đi cùng tôi. Dạ. Sau khi đến địa điểm mục tiêu, đi thẳng lên tầng 2, sẽ có người đợi các cậu ở đó. Lữ đoàn trưởng, nhiệm vụ cụ thể là gì? Sau khi đến các cậu sẽ biết. Nhớ kỹ. Tất cả hành động phải nghe theo chỉ huy. Dạ. Là mồ hôi. Cá voi. Không phải anh vẫn đang nghỉ phép sao? Qua bên kia rồi nào. Sao hả trượt chuối? Tôi ăn mặc thế này trông ngầu lắm phải không? Có phải đây là lần đầu anh gặp một nhân viên phục vụ đẹp trai thế này không? Trời, anh lấy đâu ra miếng giáp bảo vệ ngực vậy? Cải tiến từ áo chống đạn đấy. Thế mà cũng được cơ à? Dù sao có cũng hơn không. Giỏi thật. Anh nói đi. Còn chuyện gì anh không biết làm nữa không? Nếu đã từng được nếm mùi đạn xuyên qua tim, đừng nói là giáp bảo vệ ngực. Đến nguyên vị giáp anh cũng chế tạo được cái chứ. Cũng phải. Được rồi. Mà đồ xong chưa? Xong rồi. Đội trưởng. Đã sắp xếp xong với phía quán bar. Tôi nhấn mạnh lại một lần nữa, lần này kẻ cần bắt giữ không phải tội phạm ma túy bình thường. Đằng sau chúng là rất nhiều vụ án mà. Còn có cả bối cảnh T4. Chúng là cái bóng, chúng ta là bóng của cái bóng. Nhiệm vụ là phải khống chế kẻ móc nối ngay khi giao dịch bắt đầu. Hết sức cố gắng, không dùng đến súng, đừng gây ra động tĩnh quá lớn để tránh hại đến người dân vô tội. Phát hiện mục tiêu khả nghi.
Cáo. Tìm cách tiếp cận túi của hắn. Xin lỗi anh, để tớ lau cho. Cá voi, theo sát hắn. Các tổ chú ý chúng ta mắc bẫy rồi. Có chuyện gì vậy? City of the Side đã thay đổi địa chỉ web mới, tương đương với một cấp độ dark web sâu hơn. Ngay từ ngày thứ hai sau khi ác quỷ gặp nạn, hải tặc khủng bố đã đăng thông báo xuất hàng trên web. Cuối cùng, hắn hẹn giao dịch với một nhà cung cấp tên là Frost ở đường hầm Vân Sơn. Phía quán bar có lẽ hắn chỉ tung hỏa mù mà thôi. Báo ngay cho công an thành phố, điều động người chặn các con đường dọc theo đường hầm Vân Sơn, kiểm tra các xe đi qua đó. Sao? Hồi nãy cậu đã kiểm tra gã nhân viên khả nghi trong quán bar chưa? Các nhân viên ở vòng ngoài đã kiểm tra, bên trong túi toàn là những vật dụng hàng ngày, không phát hiện chỗ nào đáng nghi. Tội phạm bây giờ xảo trá thật đấy. Nếu không thế, cậu nghĩ vì sao cảnh sát lại phải bày binh bố trận thế này? Tiếc là vẫn không bắt được. Sẽ bắt được thôi. Đúng vậy. Không có việc gì hoàn hảo cả. Một khi đã xảy ra thì chắc chắn không thể giấu được. Vì thế tự tin là điều rất quan trọng. Phải dũng cảm. Dù có thất bại bao lần, cũng phải vượt qua khó khăn. Cậu đang nói gì thế? Không phải chúng ta đang bàn bạc việc tấn công tội phạm sao? Sao tôi lại thấy anh đang nói về tình yêu nhỉ? Biến đi, toàn bộ quá trình theo đuổi tình yêu. Tôi đang nói về việc tấn công tội phạm, hiểu không? Không đúng. Chắc chắn có vấn đề. Rốt cuộc là có chuyện gì vậy chuột chuỗi? Đừng động vào tôi, không phải chứ? Các tổ chú ý, các anh có thể rút lui. Nghe rõ. Thay đồ rồi rút thôi. Dạ. Thầy ơi! Sao vậy? Cảm ơn thầy đã cho em quan sát cuộc phẫu thuật. Em lại còn khách sáo nữa cơ à? Em xứng đáng được như vậy. Nhớ nhé, dù đã rút máy, vẫn còn 1/4 số bệnh nhân tử vong do nhiễm trùng. Em hiểu ạ. Mau đi nghỉ ngơi đi. Thầy ơi! Thầy cho em mượn điện thoại một chút được không ạ? Điện thoại của em đâu? Điện thoại của em bị ướt rồi. Em muốn mượn điện thoại của thầy để gọi cho Lương Mục Trạch. Hôm nay may nhờ có anh ấy nên mới lấy được lá phổi về an toàn. Cũng nên thế, nhưng tôi rất tiếc phải thông báo với em. Em xem này, điện thoại tôi hết pin từ lâu rồi. Tôi còn đang định tìm chỗ nào để nhờ gọi điện thoại đấy. Được rồi, tôi đi sạc pin đây. Dùng điện thoại của tôi đi. Cảm ơn nhé.
Đội trưởng, anh cũng mệt mỏi cả ngày nay rồi, hay để tôi lái cho? Không cần, tôi không sao. Để đội trưởng phải làm tài xế tôi thấy ngại lắm. Với cái kiểu lái xe của anh thì thôi đi, tôi còn muốn sống tiếp. Lần luyện tập trước là tôi bị kẻ địch giả tưởng ép thôi mà. Đó là tìm đường sống trong chỗ chết, là đội pháo dạy tôi đấy. Phải không đội pháo? Cậu đang nghĩ gì thế? Cái gì mà nghĩ gì? Anh đã đến mức này rồi mà còn nói là không phải tình yêu. Ai tin nổi chứ? Là điện thoại của tôi. Tôi xem giờ thôi. Lâm Mục Trạch, điện thoại của tôi bị ướt. Tôi mượn điện thoại đồng nghiệp gọi cho anh. Sao điện thoại của anh vẫn ổn thế? Điện thoại của tôi vẫn ổn. Nếu điện thoại của em bị ướt, em về nhà cho vào túi gạo thử xem. Tôi biết rồi. À, Lưu Nhiên không sao chứ? Cuộc phẫu thuật rất thành công. Bây giờ hai lá phổi của em ấy bắt đầu hoạt động rồi. Thế thì tốt. Nhưng sau này còn phải trải qua nhiều thử thách nữa. Chống bài xích, chống truyền nhiễm là hai cửa ải rất khó cho lá phổi mới sau khi thực hiện ghép phổi. Có bác sĩ Hạ ở đó, chắc chắn những chuyện này đều không thành vấn đề đâu. Thật ra, tôi cũng không giỏi giang đến vậy đâu. Đây là thành quả mà mọi người cùng nỗ lực đạt được, bao gồm cả anh nữa đấy. Lương Mục Trạch, hôm nay thật sự rất cảm ơn anh. Sao lại cảm ơn tôi? Cảm ơn anh đã giúp tôi mang nguồn phổi về. Còn nữa, cảm ơn vì anh đã cứu tôi lúc ở dưới nước. Trước đây, vì chuyện của Trác Nhiên, tâm trạng tôi hơi kích động, đã nặng lời với anh. Xin lỗi nhé. Thật ra anh là người rất tốt. Càng lúc tôi càng cảm thấy trong lúc cận kề sinh tử, có anh, tôi không phải sợ gì hết, mà còn rất yên tâm. Ai ở bên cạnh anh vậy? Điền Dũng và Tiêu Đằng đang ở cạnh tôi. Tôi lái xe đưa họ về đơn vị. Sau đó, điện thoại của tôi kết nối với Bluetooth trong xe. Vừa nãy chưa ngắt kết nối. Hà Sơ. Hà Sơ. Lương Mục Trạch, tôi ghét anh. Sao thế nhỉ? Chắc bác sĩ Hạ không nhỏ nhen như vậy chứ? Làm thế nào bây giờ đối phó? Làm thế nào ấy à? Tôi đâu có biết nên làm thế nào. Đội trưởng, chờ tôi với. Cả tôi nữa. Nhờ Phong đã cho tôi biết tình hình thực hiện nhiệm vụ tối qua. Các cậu là người chấp hành, không phải là người ra quyết sách. Vì thế, trách nhiệm khi thất bại cũng không phải của các cậu. Điều chỉnh lại tâm trạng cho tốt. Sau này sẽ còn nhiều nhiệm vụ cần hợp tác tác chiến hơn nữa. Dạ. Cậu còn mấy ngày nghỉ phép nữa? 3 ngày à? Muốn nghỉ nốt không? Có ạ. Cũng được. Chắc cậu muốn ở bên em họ nhiều hơn nhỉ? Ở bên... Hạ Sơ. Ai Hạ Sơ? Bảo sao mà thằng nhóc này cứ vui quên lối về. Bố mẹ cậu biết không? Chuyện này là do mẹ tôi sắp xếp. Tôi biết ngay mà. Tốt lắm. Trước khi xe cậu sửa xong, cứ lấy xe tôi mà đi. Để nếu có đi hẹn hò đi ăn cơm cũng tiện hơn. Vẫn chưa đến mức đó đâu Lữ đoàn trưởng. Thế thì nhanh lên. Tôi nói cậu nghe. Hạ Sơ là cô gái tốt, trông rất đứng đắn, lại tươi tắn, rất có tiềm năng làm vợ quân nhân. Mau viết báo cáo yêu đương đi. Không vội, không vội. Sao lại không vội? Cậu không vội,
Con gái nhà người ta không vội chắc. Viết xong báo cáo yêu đương, ít nhất phải đợi nửa năm mới có thể làm báo cáo kết hôn. Cậu cứ qua qua lại như vậy, mất bao nhiêu thời gian thôi chứ. Nhanh lên đi. Chúng tôi còn chưa xác định quan hệ nữa mà. Thế cậu xin phép nhiều ngày như vậy để làm gì chứ? Lâm Mục Trạch, tôi nói cậu biết, mấy chuyện yêu đương rồi kết hôn này, cậu đừng có mà gây ra vấn đề rắc rối gì cho tôi đấy. Nếu cậu thật lòng thích Hạ Sơ, muốn tiến đến với người ta, thì nhanh cho con gái nhà người ta một câu trả lời đi. Tôi còn phải cho cô ấy câu trả lời sao? Tôi còn đang đợi cô ấy cho tôi một câu trả lời đây này. Hả? Cái gì cơ? Lữ đoàn trưởng, Hạ Sơ không giống những cô gái khác. Anh đừng so sánh cô ấy với người khác. Tính tình cô ấy quá thẳng. Ai là người từng chém gió trước mặt tôi? Gì mà đánh vào đánh ra khắp nữ nhi quốc? Vấn đề duy nhất chính là không từ chối hết được chứ. Sao đây? Lần này lại không xử lý được à? Không phải không xử lý được, mà là không muốn xử lý một cách sơ sài như vậy. Lữ đoàn trưởng, theo đuổi con gái có rất nhiều chiêu trò, mỗi người một kiểu. Nhưng đối với Hạ Sơ, tôi không muốn dùng đến những cái cách đó. Nhất là vào lúc này. Lúc này thì sao chứ? Cậu do dự cái gì? Đã xác định danh sách di chuyển đóng quân chưa? Đội trưởng, không phải Lữ đoàn trưởng cho anh nghỉ nửa ngày rồi sao? Sao anh dậy sớm thế? Tôi quen rồi thôi. Hôm qua vẫn chưa chạy đủ phải không? Đội trưởng, tôi có chuyện này muốn hỏi anh, nhưng lại không biết là có nên hỏi hay không. Không nên hỏi đâu, đội trưởng. Em gái anh có khỏe không? Tiểu Tuyết sao? Mệt quá. Nhị Miêu, chị mệt đến nỗi không có cả sức đi tắm luôn rồi đây này. Con đường tự mình chọn, có quỳ cũng phải đi cho hết. Ban đầu chắc chắn chị bị điên nên mới đi học y. Nhị Miêu, theo em tất cả các bác sĩ đều vất vả như vậy, hay là chỉ có bác sĩ nội trú mới vậy thôi? Tất nhiên là tất cả rồi. Chị đi nghe điện thoại đây. Tiểu Tuyết có nhà không? Sao tôi phải nói với anh chứ? Chuyện tối hôm qua còn chưa xong đâu nhé. Đi vắng rồi. Lương Mục Trạch, anh có thôi đi không? Không phải tôi đã nói với anh rồi sao? Cô ấy không có nhà. Anh gọi cho tôi nhiều vậy làm gì? Anh tìm cô ấy không thể gọi vào điện thoại của cô ấy được sao? Tôi không muốn nói chuyện với anh nữa. Anh nghe rõ chưa? Hạ Sơ, là mình đây. Mình xin lỗi. Có chuyện gì thế? Mình đang ở bệnh viện. Cậu qua đây một chuyến đi. Sao thế? Cậu cứ tới đây đi đã. Mình đợi cậu. Em có biết con bé đã đi đâu không? Cô ấy nói tới lữ đoàn đặc chiến thăm vẹt rồi. Anh không thấy cô ấy sao?
Đúng vậy. Con bé lên xe vào khoảng hơn 1 giờ. Biển số xe là... Tân C49058. Lúc lên xe cô ấy còn cười với tôi nữa. Một lát sau thì đột nhiên lại khóc. Nói cô ấy không về nhà nữa. Bảo tôi đưa cô ấy tới đường hầm Vân Sơn. Kế đó khi tôi vừa lái xe tới Duyên Hải, cô ấy lại bảo tôi dừng xe, nói cô ấy không tới đường hầm Vân Sơn nữa. Lúc đó thì tôi dừng xe, bảo cô ấy nghĩ cho kỹ xem rốt cuộc muốn đi đâu. Cô ấy nhìn ra ngoài cửa ngơ ngác một buổi, rồi lại nói vẫn tới đường hầm Vân Sơn, cứ lặp đi lặp lại như vậy mấy lần. Sau cùng thì lại bảo tôi thả cô ấy trước cửa đường hầm Vân Sơn. Nói thật nhé, tôi làm lái xe đã lâu thế vậy, trước giờ chưa từng gặp vị khách nào rắc rối như cô ấy. Đúng kiểu nghĩ một đằng làm một nẻo. Có phải thần kinh của cô ấy có vấn đề không? Tiểu Tuyết. Tiểu Tuyết. Tiểu Tuyết. Hà Sơ. Anh đang ở đâu? Đường hầm Vân Sơn. Tiểu Tuyết đã về chứ? Không có. Cô ấy đang cấp cứu trong bệnh viện, anh mau tới đây đi. Tiểu Tuyết. Tiểu Tuyết. Tiểu Tuyết. Sao hai người lại đi chung với nhau? Tình cờ gặp thôi, ở đâu? Anh đang thẩm vấn tôi sao? Tôi hỏi cậu là ở đâu? Đường hầm Vân Sơn. Tối hôm qua sao? Đúng vậy. Tối qua tôi tình cờ đi ngang qua đó, tình cờ bắt gặp cô ấy, thân gái một mình ngủ ở đó nguy hiểm lắm. Hôm qua ở đường hầm Vân Sơn đã xảy ra một vụ án, rất nhiều cảnh sát đã tới đó, nhưng tôi không gặp cậu nhỉ? Vụ án? Không có. Chắc là bỏ sót thôi. Cũng may mắn quá nhỉ. Mà thực ra có bắt gặp cũng chẳng sao. Tôi chắc cảnh sát của quý quốc nhất định sẽ có thể bảo vệ an toàn cho những người bạn quốc tế như tôi. Chúng tôi chỉ bảo vệ bạn mình thôi. Chiếc váy em gái anh đang mặc là của Hạ Sơ nhỉ? Tôi nhớ lần đầu tiên khi tôi hôn Hạ Sơ, cô ấy cũng mặc chiếc váy này. Đã nhiều năm như vậy mà cô ấy vẫn còn giữ. Vậy nên tôi mới lập tức nhận ra cô ấy mà cứu em gái của anh đấy. Sau đó tôi gọi điện cho Hạ Sơ thì quả không sai. Anh phải cảm ơn tôi mới đúng. Không, anh là nên cảm ơn nụ hôn đó. Bây giờ nhớ lại, dư vị vẫn còn chưa dứt. Lương Mục Trạch. Lương Mục Trạch, anh làm gì vậy? Sĩ quan Lương nóng tính quá nhỉ? Có phải ai làm lính cũng có khuynh hướng bạo lực vậy không? Lương Mục Trạch, anh buông ra đi. Mau buông ra đi, đây là bệnh viện đấy, Lương Mục Trạch. Lương Mục Trạch. Tôi nói cho cậu biết, đừng có hòng giở trò với tôi. Kết quả của Tiểu Tuyết này. Hà Sơ, cậu sống chung nhà với một gã bạo lực như vậy mà không sợ sao? Sao cậu biết? Sao cơ? Chuyện mình sống trong nhà Lương Mục Trạch, trước giờ mình chưa từng nói cậu nghe mà. Sao cậu lại biết được? Mễ Cốc, là cô ấy nói với mình đấy. Mình thật sự lo lắng cho cậu. Chuyện vừa nãy, mình thay mặt Lương Mục Trạch xin lỗi cậu. Xin lỗi nhé, mong cậu tha thứ cho anh ấy. Còn nữa, Lương Mục Trạch trong mắt mình không giống như những gì cậu nghĩ đâu. Vậy nên, cũng mong cậu sau này đừng nói những lời tương tự nữa.
Giám đốc Trác, cậu đang ở Đông An sao? Tôi muốn gặp cậu. Được, chúng ta gặp nhau đi. Cúi đầu xuống. Lái xe đi. Lương Mục Trạch. Lương Mục Trạch. Lương Mục Trạch. Lương Mục Trạch, anh nổi nóng cho ai xem ở đây hả? Tôi phải trực tới 14 tiếng liền. Vốn hôm nay tôi được nghỉ ngơi, nhưng vì em gái anh tôi còn chưa chợp mắt được lấy 1 phút, đã lại chạy tới bệnh viện rồi. Anh không cảm ơn tôi thì thôi đi, còn làm mình làm mẩy với tôi nữa, dựa vào đâu chứ? Lương Mục Trạch. Lương Mục Trạch, anh ra đây ngay. Lương Mục Trạch, anh ra đây. Lương Mục Trạch. Lương Mục Trạch, mở cửa ra đi. Ra đây ngay Lương Mục Trạch. Lương Mục Trạch, anh có biết hôm nay anh lạ lắm không? Sao anh lại đánh người? Cho dù anh có không thích cậu ấy, có thành kiến với cậu ấy, anh cũng không thể đánh cậu ấy vậy được. Làm vậy rất thô lỗ, rất mất lịch sự đấy. Nhưng rõ ràng anh không phải loại người đó mà. Lương Mục Trạch, rốt cuộc là anh bị chập mạch chỗ nào hả? Anh nói gì đi chứ Lương Mục Trạch, anh ấy đang ghen đấy. Em tỉnh từ khi nào thế? Thì lúc ở trong bệnh viện, khi bạn trai cũ của chị nói chị trao nụ hôn đầu cho anh ta khi đang mặc chiếc váy này ấy. Bạn trai cũ của chị còn nói dư vị của nụ hôn đó vẫn còn chưa dứt. Anh trai em nghe xong tất nhiên là không vui rồi. Thế là đánh anh ta luôn. Kết quả lại bị chị nhìn thấy cảnh tượng đó. Chị còn chắn trước mặt bạn trai cũ của mình rồi đẩy anh em một cái. Tất nhiên anh trai em lại càng không vui. Lúc anh ấy đẩy em đi, chân cứ như đang đạp trên phong hỏa luân ấy. Đến mức em còn sợ anh ấy đẩy em va vào đâu luôn. Trong tình hình vừa phức tạp vừa nguy hiểm như lúc đó, em quyết định tiếp tục giả chết. Mãi tới lúc này, khi em nghe thấy chị chất vấn anh trai em bèn nghĩ nếu mình còn không tỉnh dậy, nói ra những gì trong tim anh ấy, thì e là chuyện hôm nay không kết thúc được luôn mất. Một người kiêu ngạo như anh trai em, anh ấy sẽ không giải thích dù chỉ một chữ đâu, đúng không anh? Những gì cô ấy nói là thật sao? Cảnh tượng này không hợp với trẻ con. Vừa nãy đã xảy ra chuyện gì vậy? Bổn cung thất tình rồi, chị không nhìn ra sao?
微妙，如何去抗拒？总去期待你回到身边，再重演心动瞬间。Đi đâu vậy? Em muốn đi đâu? Là anh lôi em ra đây cơ mà. Em chẳng muốn đi đâu cả. Em muốn đi ngủ. Vậy tới trung tâm mua sắm đi. Tại sao? Mua váy. Người anh em vẫn chưa kết hôn phải không? Sao anh nhìn ra được vậy? Tôi vừa nhìn là biết ngay, y như tôi hồi trẻ vậy, chân khỏe. Vậy kết hôn xong thì thế nào? Thì như thế kia kìa. Chồng ơi, anh xem bộ váy này của em có đẹp không? Đẹp lắm, đẹp lắm. Anh nhìn một cái đi mà. Được rồi, đẹp lắm. Lâm Mục Trạch. Sau khi kết hôn, cậu chắc là sẽ trụ được lâu hơn bọn tôi đấy. Ngon thật đấy. Ăn thêm miếng nữa đi. Sao thế? Để em tự ăn được rồi. Anh không ăn sao? Anh không thích ăn đồ ngọt. Vậy thì cuộc đời anh sẽ thiếu đi nhiều niềm vui lắm đấy. Thử một miếng đi. Anh không ăn đâu.
Thử một miếng đi mà. Anh cứ thử một miếng đi. Sầu riêng thật sự rất ngon mà. Chỉ là ngửi thì hơi thối chút thôi. Nhưng ăn ngon cực kỳ. Thử một miếng đi. Anh không ăn thật mà, em ăn đi. Thử một miếng thôi mà. Anh không ăn đâu. Lâm Mục Trạch, Anh không ăn đâu. thử một miếng đi. Anh không ăn. Thử một miếng thôi mà. Nhanh lên. Anh không ăn thật mà. Anh không ăn thật mà. Chỉ một miếng này thôi. Anh ăn sầu riêng thật rồi. Em bị mù à? Lâm Mục Trạch thật sự đã ăn miếng sầu riêng đầu tiên trong đời rồi sao? Thế nào hả? Mùi vị thế nào? Chẳng thế nào cả. Không quan trọng. Quan trọng là anh đã ăn sầu riêng rồi. Lâm Mục Trạch đã ăn sầu riêng rồi. Đồ điên. Mùi vị của miếng sầu đầu tiên trong đời. Miếng sầu đầu tiên. Thật mà mợ. Lúc đó bọn họ hôn nhau tới củi khô bùng cháy. Cháu còn ngốc luôn đây này. Nó chỉ bằng 1/10 so với bức ảnh mà cháu chụp thôi đấy. Không đủ đâu. Phải đấy. Lúc đó cháu còn cảm thấy bọn họ sắp đốt cháy cả căn nhà này luôn rồi cơ. Đốt cả nhà luôn à? Không, không có đốt. Vẫn chưa cháy. Cháu chỉ so sánh hơi khoa trương vậy thôi. Vậy giờ thì sao? Đi rồi à? Bây giờ thì cháu không biết nữa. Chúng nó đi đâu rồi? Cháu không biết. Bọn họ hôn nhau một cái rồi cùng ra ngoài luôn rồi. Sao cháu biết được họ đi đâu chứ? Có khi nào hai người họ đi đăng ký kết hôn luôn rồi không? Cái gì? Tóm lại thì tâm nguyện của mợ đã thành hiện thực rồi. Chúc mừng mợ. Mợ cứ đợi bế cháu là vừa. Cứ chờ đi. Đỉnh cực kỳ luôn. Anh chắc rồi chứ đội phó. Không được hối hận đâu nhé. Đánh đi, đánh đi. Tướng quân, cho tôi đi lại đi. Anh định ăn gian sao? Làm gì vậy hả? Tôi cũng đâu có phải. Vừa nãy tôi sơ suất, lỡ tay đi nhầm thôi. Là sơ suất thật mà. Đánh rồi thì đừng hối hận. Tiêu Đằng, Tiêu Đằng, Tiểu Tiết, Tiêu Đằng. Điền Dũng. Phải, là tôi đây. Nghiêm. Đưa điện thoại cho tôi. Đưa điện thoại cho tôi. Tiểu Tiết, em không sao chứ? Em không sao. Chỉ gọi điện báo cho anh là em đã về nhà an toàn rồi thôi. Muộn hơn một ngày so với dự tính của anh đấy. Anh vẫn luôn đợi điện thoại của em sao? Phải. Vậy nếu em không gọi thì sao? Đợi tiếp. Anh bị ngốc à? Anh có thể gọi cho em cơ mà. Anh gọi được à? Tất nhiên là được rồi. Tiểu Tuyết, Có chuyện gì vậy? thì anh chủ động gọi cho em đấy. Anh là đồ ngốc đấy à? Em không sao là tốt rồi. Em không sao, em ổn lắm. Vậy thôi anh. Anh đừng cúp. Hay là anh đọc thơ cho em nghe đi. Được. Em muốn nghe bài nào? Bài nào cũng được. Đằng nào em cũng hiểu hết mà. Giữ chữ tín như vĩ sinh, hẹn nữ tử bên dưới chân cầu. Nữ tử không đến, nước dâng chẳng đi, đợi chờ đến chết. Đây là một đoạn trong đạo trích của Trang Tử. Nó có nghĩa là Em thích anh. Điền Dũng, em thích anh có nghe rõ không? nghe rõ rồi. Ngượng quá đi mất.
Đội phó, chúng tôi cũng thích anh. Chị đã tỏ tình rồi. Mất mặt quá. Ngạc nhiên chưa? Đã hét đủ chưa? Mợ Xuyên không đến đây sao? Lâm Mục Trạch, chúng ta đi dạo phố đi. Đi bây giờ hả? Đúng thế. Chiếc váy đẹp như thế này, không ra ngoài dạo một vòng thì có đáng tiếc quá không? Không buồn ngủ à? Không buồn ngủ. Vừa nãy không phải đã chợp mắt được một lúc rồi sao? Bác sĩ Hạ bây giờ đã đầy cột máu sống lại. Được thôi. 一想到你会有甜蜜滋味，连晚风都沉醉。风儿阵阵吹，蝴蝶翩翩飞，花丛绿成双对。夜深睡了没？思念会加倍，谁是谁的谁？春夏秋冬，天涯海角，最幸运的就是有你陪。心里的小花，慢慢的发芽，细悄悄在风中说情话。亲爱的你呀，请勇敢的。 Mẹ, thả ra đi. Không được, hết sức rồi. Nào, chạy đi. 3, 2. Mẹ ơi, sao lại không bay được nữa à? Không biết sao, chắc tại không đúng cách. Chai hỏng rồi. Bác sĩ Trương, Sao chú lại đến đây thế? Chắc là do duyên phận đấy. Chúng ta lại gặp nhau rồi. Nào, chú đừng động vào rìu của cháu. Không phải, rìu của cháu bị bệnh rồi. Sao chú lại biết? Chú là bác sĩ, chú không biết mà được à? Chú sửa lại nó giúp cháu. được, vậy hai người sửa đi. Mẹ đi rót cốc nước cho con uống nhé. Nào, cầm lấy. Để chú xem. Chú có biết không đấy? Cháu yên tâm đi. Hồi chú chơi diều thì cháu vẫn là con nòng nọc. Cái gì nòng nọc cơ? Con trai của ếch nhái đấy. Biết là Tài làm sao rồi? Sao cháu lại là con trai của ếch nhái? Cháu không phải con trai của ếch nhái. Sau này sẽ nói cho cháu biết nhé. Uống thuốc đi. Con không uống. Chân diều này bệnh rồi phải chữa. Người bị bệnh cũng phải uống thuốc. Vậy cháu uống thuốc này vào thì chú có thể đảm bảo diều của cháu sẽ bay được không? Tất nhiên rồi. Không chỉ là diều có thể bay được lên. Cháu uống thuốc xong rồi, là không chừng cháu cũng có thể bay lên được đấy. Được. Nói lời giữ lời. Một lời đã định. Chậm thôi nhé, đừng để bị sặc. Không đáng chứ? Không đáng thẹn nào. Được rồi, nào thử xem đi. Được à? Kéo dài chút nhé. Đủ rồi, đủ rồi. Đủ rồi ạ. Chuẩn bị sẵn sàng. Vậy được. Nào, chuẩn bị. Đi. Chạy. Bay lên rồi. Chạy đi nào. Chạy đi là nó sẽ bay. Thả dây, thả dây, thả dây.
Em không đạp nổi nữa rồi. Đúng là không nên nghe lời anh đạp xe qua đây. Nếu như lái xe thì đã đến từ lâu rồi. Em rất vội sao? Em mệt lắm. Thể chất của em kém như vậy, sau này làm sao nên bàn phẫu thuật được? Em đến để tận hưởng ánh nắng mặt trời thỏa thích, không phải đi tập luyện với anh. Hiếm có được một ngày nghỉ ngơi, anh không thể để em được thoải mái chút sao? Vậy em về nhà nằm trên ghế sofa đọc tiểu thuyết thoải mái bao nhiêu? Vì vậy... Anh ghen thật đấy à? Anh không có. Anh có. Anh ghen thật rồi. Không có. Trái tim của anh không lừa được em đâu, Lương Mục Trạch. Hình như nước anh uống là của em. Đúng thế. Đúng gì hả? Anh đang trả lời câu hỏi nào vậy? Nước của em, trả lại cho em. Anh chắc chắn chứ? Chắc chắn. Em làm gì thế? Sát khuẩn. Trần Nhất Chi, chú giỏi quá, cái gì cũng có thể chữa được. Không phải chú đã nói với cháu rồi sao? Chú là một tay chơi diều có thâm niên. Sau này chú còn đi thả diều với cháu được nữa không ạ? Sau này chú còn đi thả diều với cháu được nữa không ạ? Chỉ cần cháu muốn thôi. Tiểu Quân, lần trước câu hỏi mà cháu hỏi chú, liệu chú có kết hôn với mẹ cháu hay không ấy? Nói thật lòng, chú rất hy vọng có được hạnh phúc như vậy. Chú cũng biết vận may là để cho những người đã chuẩn bị sẵn. Vì vậy chú định là lấy sự chân thành lớn nhất dưới tình huống mẹ cháu không phản đối, dùng cách mà mẹ cháu thích nhất để ở bên cạnh mẹ cháu một khoảng thời gian. Còn kết quả như thế nào, chú cũng không biết. Câu hỏi này của cháu, dù cháu hỏi mẹ cháu, thì mẹ cháu cũng không biết đáp án. Cháu cho bọn chú một thời gian có được không? Vậy nếu cháu nói không thì sao? Nếu cháu nói không, thì chú sẽ giật đứt dây diều này luôn. Đừng mà. Đùa cháu thôi. Sau này có việc gì khó, cứ việc tìm chú. Được ạ. Cháu chơi đi. Kéo chặt nhé. Được rồi. Kéo chặt nhé. Chặt rồi ạ. Nghỉ chút đi. Được. Viết gì thế? Kịch bản của một bộ phim. Kịch bản? Là công việc bạn bè giới thiệu cho, kể về một người mẹ đơn thân dựa vào việc thiết kế váy cưới, sau cùng thay đổi cuộc đời. Tôi nói này đồng chí Trần Mộng Trân, rốt cuộc cô còn bao nhiêu bí mật chưa mở khóa cho tôi biết thế? Cảm ơn anh, bác sĩ Trương. Cảm ơn anh đến chơi cùng Tiểu Quân. Như vậy tôi có thể rảnh tay gõ được một đoạn chữ rồi. Tôi không chỉ đến chơi với Tiểu Quân. Với ai cũng được, dùng trái tim là được. Vậy tự mình nuôi con vất vả lắm đúng không? Lúc mới bắt đầu cũng có hơi chân tay luống cuống, lâu rồi thì cũng thành quen. Thực ra có những lúc không phải là Tiểu Quân cần tôi, mà là tôi cần nó. Là Tiểu Quân đã khiến cho tôi có thêm một liên kết sâu sắc hơn với thế giới này.
Đợi đến khi tôi tỉnh lại, sẽ phát hiện bản thân không còn sợ điều gì nữa. Không ngờ người giúp tôi học được sự dũng cảm lại là con của chính tôi. Thần kỳ không? Tôi và Tiểu Quân có khi không giống với mẹ và con, mà giống bạn bè hơn. Đối với tôi mà nói, nó là một đứa trẻ vô cùng ngoan ngoãn. Tôi hy vọng đối với nó mà nói, tôi cũng là một người mẹ không tồi. Lần đầu tiên làm mẹ, cô đã làm rất tốt rồi. Tôi cũng cảm thấy như thế. Anh ăn đi. Ăn đi. Diều bị đứt rồi. Mau đuổi theo. Mệt rồi thì nghỉ một lát. Xem ra chọc giận một cô gái càng dễ khiến cô ấy phấn chấn hơn so với việc cổ vũ cô ấy. Anh có ý gì hả? Cẩn thận. Không sao chứ? Lớp Mục Trạch, Tiểu Quân. Thầy, Ba người đây là khéo thế nhỉ? Vô tình gặp. Chú ấy nói là duyên phận đưa chú ấy đến đây. Chú ấy còn nói cháu là con trai của ếch nhái. Tôi đến để giúp sửa lại chiếc diều này. Nhìn này. Bác sĩ Trương rảnh rỗi nhỉ? Đợi trưởng Lương, anh cũng rảnh rỗi nhỉ? Mẹ, con muốn uống nước. được, mẹ dẫn con đi lấy. Bác sĩ Hạ. Bác sĩ Hạ uống gì? Nước khoáng là được rồi, cảm ơn chị. Được. Không phải hai người cũng có một chai đây sao? Bị hạ độc rồi. Hai người uống gì nào? Tôi không có, tôi đi cùng cô nhé, để tôi đi cùng chị. Làm gì thế? Anh cứ đi đạp xe với em là được rồi. Anh đi mua nước. Chuyện mua nước cứ để thầy Trương đi cùng với chị Mộng Chân là được rồi. Đúng. Tôi đi cùng cô nhé. Được. Đáng tin. Đi thôi, đi thôi. Tiểu Quân đi thôi. Đi nào, đi thôi. Hạ Sơ, em đừng có trẻ con thế có được không? Sao lại là trẻ con? Thổi bong bóng thì là trẻ con à? Em thích đấy, anh kiểm soát được chắc. Anh đang nói chuyện của Trương Nhất Trì với chị dâu. Em đừng lẫn lộn linh tinh. Vậy thì anh lại càng không nhúng tay vào được. Anh rất hiểu Trương Nhất Trì. Tình sự của anh ta quá phức tạp. Thầy ấy chỉ là không muốn vì kết hôn mới kết hôn. Thầy ấy mong tìm được người mình thật sự yêu thương. Có gì sai sao? Phải, không sai. Nhưng chị dâu không thể làm con tốt thí nghiệm cho anh ta được. Không đi thử, làm sao biết được là đúng hay sai? Có vài người đàn ông, anh ta làm bạn bè là đủ rồi. Không hợp làm người yêu, quá nguy hiểm. Không nguy hiểm hơn so với lính đặc chủng đâu nhỉ? Nếu nguy hiểm là sai, vậy tình yêu của chị Mộng Chân với đồng đội của anh được xem là gì? Sai lầm sao? Còn nữa, Lâm Mục Trạch, anh thân là lính đặc chủng, thì thuộc về loại đàn ông nào đấy? Anh đang nói chuyện của Trương Nhất Trì. Đừng đẩy chuyện lên người anh. Rõ ràng là do anh quá chủ quan. Từ Trác Nhiên đến Trương Nhất Trì, anh lúc nào cũng có cái nhìn đầy phiến diện với thầy, với bạn của em.
Anh nói em nghe nhé. Trương Nhất Trì cũng là bạn của anh. Đừng so sánh anh ấy ngang với Trác Nhiên để bình luận, hiểu không? Anh lại càng không có quyền quyết định thay cho bạn bè. Anh đâu có quyết định thay cho người ta. Anh chỉ có ý tốt khuyên nhủ mà thôi. Không hợp là không hợp, hiểu không? Phù hợp có thể dựa vào thời điểm chúng ta có một mối quan hệ đúng đắn, nhưng vĩnh viễn không thể giải thích được sự xuất hiện của tình yêu. Đối với tình yêu mà nói, thích hợp chẳng là cái gì cả. Nước đến rồi. Xuống xe đi. Đến rồi. Chậm thôi. Vào trong rửa tay trước nhé. Vâng ạ. Cười cả ngày không khép được miệng. Hôm nay vất vả cho anh rồi. Không có, tôi cũng rất vui. Lâu lắm không được vui như vậy rồi. Vừa nãy Đúng rồi. A Trạch nói với tôi, cái mạng của cậu ấy là do anh cứu. Vì vậy sau này nếu như anh có việc gì, cậu ấy có thể giúp, nhất định sẽ giúp. Đồng thời, cậu ấy cũng biết một người phụ nữ thế nào phù hợp trở thành một nửa của anh. Cậu ấy coi anh là bạn nên nói năng hơi thẳng thắn. Đừng để ở trong lòng nhé. cô đang an ủi tôi sao? Tôi cảm thấy ưu điểm lớn nhất của cô chính là chuyện gì cũng nghĩ thay cho người khác. Tôi vô cùng tán thưởng. Vậy được, sau này bất cứ lúc nào hoan nghênh anh đến thăm tiệm sách của tôi giảm giá cho anh. Chỉ cần không bận, ngày nào tôi cũng đến. Được. Anh nói xem, hai người họ nghe được bao nhiêu? Không biết. Anh, có một tin tốt, một tin không tốt. Anh nghe cái nào trước? Tin tốt. Mợ đã biết chuyện anh hôn Hạ Sơ rồi. Mợ bày tỏ vô cùng hài lòng đối với tiến triển của hai người. Tin xấu thì sao? Đúng lúc mợ đến đây công tác, giờ đã ở nhà chuẩn bị trang trí lần 2 cho hai người rồi. Em giữ yên mẹ trước đã. Vâng. Mẹ anh đến rồi. Đừng quên em vẫn là bạn gái của anh. Từ sau khi anh lấy lời nói chặn họng em vừa nãy, Em cảm thấy em nói đúng. Anh cảm thấy anh cũng không sai gì. Vậy ngoài việc gác lại tranh chấp, anh không biết có gì để nói nữa. hôm nay trước khi ra ngoài, anh làm như vậy với em cũng là vì để Lương Thiệu Tuyết tin vào quan hệ yêu đương của chúng ta, đúng không? Em nghĩ như vậy sao? So với việc bị hỏi ngược lại, em càng muốn biết một đáp án chính xác hơn. Hạ Sơ, Đừng lấy đạn bọc đường của anh ra dỗ dành em. Lâm Mục Trạch, anh có thích em không? còn em? Không có. Anh có. Sau đó thì sao? Xin lỗi. Ý của câu xin lỗi là muốn xóa sạch hết mọi chuyện xảy ra hôm nay sao? Khiến em cảm thấy bất an, nên anh phải xin lỗi. Anh cũng có thể lựa chọn đánh tan sự bất an của em. Anh biết là anh có thể. Không được. Bây giờ chỉ có thể như vậy. Tại sao? Cậu do dự điều gì vậy? Đã xác nhận danh sách di chuyển địa điểm đóng quân chưa?
Lại là bí mật quân sự mà anh cần phải giữ bí mật. Đúng. Anh thích em. Sau đó thì cũng chỉ như vậy. Hạ Sơ, Anh nhìn anh xem. Lúc nào cũng lý trí như vậy. Lý trí đến mức khiến người khác ghét bỏ. Nhưng mà có lẽ anh chính là như thế. Em chấp nhận lời xin lỗi của anh. Lương Mục Trạch, anh đừng trêu chọc em nữa. Chuyện gì thế này? Cái khay của em. Ai đã vứt những thứ này ra đây vậy? anh cũng không biết. Mợ, mợ không thể thế này được. Không được lấy đi. Sao lại không được? Cháu không nghe đại sư nói sao? Không thể nuôi con mèo này tiếp thật mà. Đưa cho mợ. Anh chị mau về nhà đi. Em thật sự không xong rồi. Hai đứa về rồi à? Anh bảo em giữ yên mẹ, em giữ như thế à? Sao em giữ yên mợ được chứ? Cháu chính là Hạ Sơ à? Người thật còn đẹp hơn trong ảnh. Thật sự là hiếm có quá. Cô ơi, cô quá khen rồi ạ. Cuối cùng hai người cũng về rồi. Thật là không dễ dàng gì. Cháu chào cô ạ. Được. Đã đăng ký kết hôn chưa? Không ạ. Hai đứa bọn cháu chỉ đến bờ biển dạo một vòng thôi ạ. Vậy thì tốt. Cô nói cháu nghe này Hạ Sơ. Chuyện hôn nhân đại sự tuyệt đối không được cẩu thả. Chuyện này không được nghe theo cục thịt. Cục thịt? Cục thịt chính là anh em. Hồi nhỏ anh ấy chỉ ăn thịt không ăn rau. Trước năm 15 tuổi luôn là một cậu bé mũm mĩm đúng không anh? Hạ Sơ, cô nói cháu nghe. Chuyện của cháu và cục thịt thì cô... Sao cháu lại nhặt mấy đồ làm bếp này về thế? Cô ơi, mấy dụng cụ này vẫn còn tốt, vẫn còn dùng được ạ. Cô mua đồ mới cho cháu. Mấy thứ này thật sự không nên dùng tiếp nữa. Không sao đâu. Ai bảo không thể dùng nữa? Lương Mục Trạch, sao con lại ôm mèo thế hả? Con mau thả xuống. Mẹ nói con nghe Lương Mục Trạch. Lương Mục Trạch, con thả con mèo xuống. Con không thể ôm con mèo này được, có bọ chết đấy. Cô ơi, cô yên tâm ạ. Cháu đã diệt bọ cho nó rồi ạ. Vậy cũng không có tác dụng đâu, vẫn bẩn. Thật sự không thể nuôi tiếp nữa. Nào, mau đưa cho mẹ. Cục thịt. Mẹ nói con nghe, mẹ đã tìm một gia đình tốt nhận nuôi nó, là một người bạn của mẹ ở Ninh Giang. Nhà họ có rất nhiều mèo. Cuối cùng cũng được giải thoát rồi. Con nói các con ngày nào cũng bận rộn, người còn không chăm sóc được thì sao lo được cho nó? Để nó cho người ta nuôi. Đối với nó hai các con đều có lợi, đúng không? Con nói xem cái gì con cũng không hiểu. Con cứ bướng bỉnh, con... Đây là gì vậy? Moi gì thế? Máy nghe lén. Cái này không phải anh lắp sao? Đương nhiên không phải. Đã bàn giao thiết bị nghe lén cho bộ phận kỹ thuật. Họ nói thiết bị này rất chuyên nghiệp. Đúng vậy, cách cài cũng rất chuyên nghiệp. Hôm đó chúng tôi đã kiểm tra một lượt, mọi ngóc ngách dù là nhỏ nhất. Chỉ là không ngờ kẻ đó lại để máy nghe lén trên vòng cổ con mèo. Cảm ơn. Cậu có liên quan đến việc làm lộ bí mật không? Không có. Đây là nguyên tắc nằm lòng cơ bản nhất sau khi rời khỏi quân đội. Chúng tôi chỉ nói với nhau về cuộc sống. Hơn nữa ngày hôm đó sau khi cháu nghi ngờ có kẻ vào nhà mình, cháu đã thực hiện các biện pháp phòng ngừa thích hợp. Vậy thì tốt. Đã kiểm tra camera giám sát ở khu vực chưa? Hôm đó có xem qua, không có gì cả. Cậu thấy có thể là ai? Trác Nhiên. Trước đó cậu ta cho người cháo thuốc ngủ Hạ Sơ đưa chồng. Nhưng theo cách nói của cậu ta thì cậu ta không biết thuốc đó là cho chồng. Nghe nói cậu ta làm như vậy là do quan tâm đến Hạ Sơ. Đương nhiên cháu luôn không tin lời giải thích của cậu ta. Nhưng nghĩ thế nào cháu cũng không hiểu. Bởi vì vào buổi tối đầu tiên Hạ Sơ tạm thời chuẩn bị đưa thuốc cho cháu. Trùng hợp sáng sớm hôm sau thì thuốc đã bị tráo rồi. Cho đến hôm nay phát hiện máy nghe lén, cháu nghĩ ngay đến cậu ta.
Trước khi đổi thuốc, hai người có xích mích gì không? Không tính là xích mích. Chính là cậu ta là tình đầu của Hạ Sơ. Hạ Sơ thì hiện giờ ở nhà cháu. Vì vậy cậu nghi ngờ cậu ta làm như vậy là vì Hạ Sơ. Cháu không nghĩ ra cách giải thích nào khác. Giám đốc Trác. Đến rồi à? Sau hôm ở diễn đàn y học, có cho người theo dõi cậu ta không? Theo dõi rồi. Nhưng tính cách cảnh giác của người này rất cao. Mấy lần đều cắt được đuôi cảnh sát chúng tôi. Tình hình trước mắt chúng ta chỉ biết cậu ta thường xuyên đi về giữa Ninh Giang và Đông An. Còn về ở đâu, gặp những ai thì tạm thời vẫn chưa biết. Cậu ta từng đi Đông An. Giám đốc Trác, lần trước cậu nói việc có nhà đầu tư muốn mở xưởng sản xuất thuốc ở Đông An. Có đáng tin không? Đương nhiên. Giáo sư Hạ đã đồng ý phụ trách vị trí cố vấn kỹ thuật cho chúng ta. Thầy đã đồng ý rồi. Bây giờ vẫn còn trong giai đoạn bí mật. Đợi điều kiện chín muồi, chú ấy sẽ tuyên bố nhậm chức. Thảo nào? Thảo nào cái gì? Thầy ấy dùng hộp thư cá nhân để gửi thư cho tôi. Bảo tôi gửi cho thầy dữ liệu thử nghiệm lâm sàng về thuốc an thần. Tôi cứ cảm thấy chuyện này có vấn đề, còn tưởng hộp thư của thầy ấy bị hack. Anh là học trò mà chú ấy tâm đắc nhất. Nếu chú ấy rời khỏi viện nghiên cứu, nhất định hy vọng dắt anh theo. Vậy thầy ấy cũng nên nói trước với tôi một tiếng. Đằng này thầy ấy còn nổi giận với tôi, còn cho bộ phận an ninh nói chuyện với tôi. Cậu nói xem làm thế là sao chứ? Giáo sư cũng có chỗ khó xử của mình. Quan trọng là hiện giờ có nhiều việc không thể nói rõ ràng. Nhất là viện nghiên cứu của các anh, nhiều người thì phức tạp. Quy trình bắt buộc thì vẫn phải thực hiện. Cũng đúng. Nhưng tôi không ngờ thầy giáo cũng rời viện. Có đường đi, ai không muốn chứ? Tiến sĩ Đường, tôi sẽ không để anh thiệt thòi đâu. Đây là một bản hợp đồng sản xuất, gồm có 2 bản. Anh xem qua trước, nếu thích hợp thì chúng ta sẽ ký trước, còn lại sẽ từ từ thảo luận. Giám đốc Trác đây, phí cố vấn mỗi tháng đến 100.000 tệ. Đây là chi phí chuẩn bị sơ bộ ban đầu. Đợi sau khi anh ký hợp đồng, chúng ta sẽ thanh toán ngay. Đây là chi phí tháng đầu tiên. Đợi xây xong nhà máy, sẽ điều chỉnh dựa theo năng suất mỗi người. Đóng góp càng nhiều, lương sẽ càng cao. Thầy cũng ký rồi sao? Đúng vậy. Nói cho cùng, viện nghiên cứu của các anh chỉ là nền tảng cơ bản. So với hư danh mà nó có thể mang lại, thì những thứ chúng tôi đem đến cho các anh rõ ràng là nhiều hơn. Tôi đã kiểm tra nhiều lần tài liệu về bối cảnh của người này. Xác định không có vấn đề gì. Vậy khẩu súng in 3D thì sao? Trước mắt, không có chứng cứ trực tiếp chứng minh là do cậu ta tải và in nào. Hơn nữa, đêm A Quỷ bị hại, cậu ta đúng lúc có chứng cứ vắng mặt tại hiện trường. Bên phía đường hầm Vân Sơn có manh mối gì không? Có thể chúng ta đã hành động trễ. Hai bên tham gia giao dịch đã trốn thoát. Hoặc cũng có thể đó đều là tin tức giả. Mặc dù chúng ta thiết lập các chốt chặn trên đường để kiểm tra, nhưng hoàn toàn không có phát hiện người và xe nghi ngờ tham gia giao dịch. Chú Nhiêu, hôm đó Tiểu Tuyết ở đường hầm Vân Sơn, em ấy nói đã ngủ quên. Sau đó Trác Nhiên cứu em ấy, đưa em ấy đến bệnh viện. Trác Nhiên? Cậu ta cứu Tiểu Tuyết ở đường hầm Vân Sơn? Đúng vậy. Tại sao? Theo cách nói của cậu ta, là vì Tiểu Tuyết đã mặc đồ của Hạ Sơ. Chuyện này quá kỳ lạ. Nếu cậu ta là một bên trong giao dịch, thì việc này của cậu ta sẽ làm lộ bại bản thân mình trước sự theo dõi của cảnh sát. Lỡ lúc đó Tiểu Tuyết không ngủ quên và nhìn thấy cả quá trình thì sao? Cậu ta không sợ? Có những người trời sinh đã thích đánh cược. Không sai. Giết người diệt khẩu, xóa tất cả dấu vết, là một kiểu ngụy trang. Tự bại lộ bản thân hoàn hảo, tự đặt bản thân ra ngoài ánh sáng, cũng có thể chính là cách để bảo mật cao cấp hơn.
Trước mắt cứ theo dõi chặt chẽ đã, nhất định sẽ có hành động tiếp theo. Hơn nữa, theo tình hình hiện tại, trước khi chưa tìm được kẻ theo dõi, Tiểu Tuyết và Hạ Sư không thể ở chỗ trống, bắt buộc phải có sắp xếp khác. Vấn đề không chỉ đơn giản là sắp xếp chỗ khác cho Tiểu Tuyết và Hạ Sư. Trong nhà của một thiếu tá lữ đoàn đặc chiến, bị người khác cài máy nghe lén. Đây không phải là chuyện nhỏ. Chúng ta nhất định phải điều tra cho bằng được thân phận và mục đích của kẻ theo dõi, để tránh có những tổn thất lớn hơn. Tôi đã thông báo cho đơn vị của cậu. Ngày mai lữ đoàn trưởng Đồng sẽ đến đây. Chúng ta sẽ họp bàn để liên kết lại lần nữa tất cả tình hình nắm được. Được. Lọ thuốc đó là đưa cho tôi. Cậu ấy vốn không hề biết. Vậy sao cậu ta biết cô có thuốc này? Cô Lan, con gái, con cùng với cậu Lương Mục Trạch kia ở bên nhau rồi. Không có. Không có thì sao cô Mộc Mẫn gọi điện cho mẹ, nói chúc mừng, còn gọi mẹ là thông gia. Mẹ anh ấy muốn anh ấy đi xem mắt mà anh ấy không chịu, vậy nên tìm con đóng giả bạn gái anh ấy. Chuyện lúc nào vậy? Vậy con đồng ý rồi. Con không muốn chuyển nhà. Vậy con thích cậu ta không? Con nói thật cho mẹ biết. Không. Không thích à? Không biết. Cái gì gọi là không biết chứ? Không biết chính là... Vậy còn mẹ cô Lan? Mẹ và bố làm sao yêu nhau vậy? Sao mẹ biết được nhất định phải là bố? Con gái, không nói đã nhé. Mẹ có chút việc, mẹ sẽ gọi lại cho con sau. Chuyện gì vậy? Lão Hạ về rồi à? Vào đi. Sao thế? Thật ra điều tôi lo nhất không phải tổn hại danh tiếng cá nhân tôi, mà là bởi vì sự sơ suất của tôi làm liên lụy đến cả Tiểu Đường. Cậu ấy là một thanh niên rất có tài. Nếu không thể tiếp tục tham gia dự án này, không những ảnh hưởng đến tiền đồ của cậu ấy, mà đối với bản thân dự án và sự phát triển lâu dài của viện đều là sự tổn thất to lớn. Không đâu. Hậu quả trước sau của việc này ông đã nói rõ rồi. Cũng như ông nói, chuyện này là sơ suất không phải phạm tội. Rốt cuộc là giai đoạn nào xảy ra vấn đề, viện nghiên cứu sẽ điều tra rõ ràng. Nhân lúc này ông hãy tự cho mình một kỳ nghỉ dài. Thật ra 2 ngày nay tôi vẫn luôn nghĩ, nếu không thể làm nghiên cứu nữa, tôi có thể làm gì? Tôi chẳng biết làm gì cả. Đến cả bát trứng hấp cũng không nấu được. Ông tưởng trứng hấp dễ nấu thế sao? Cho dù là nội trợ giỏi giang nhất, cũng chưa chắc đảm bảo. Mỗi lần nấu trứng hấp đều không bị thủng lỗ chỗ như tổ ong. Hơn nữa, ông cũng không phải là một bà nội trợ. Ông là giáo sư Hạ. Mỗi người một chuyên môn.
Nếu như thật sự có ngày đó, liệu bà có chê bai tôi không? Tôi vẫn luôn chê bai ông. Kể từ ngày đầu tiên quen biết nhau cơ mà. Còn nhớ lần đầu ông mắc bệnh lao phổi phải nhập viện ở bệnh viện chúng tôi không? Lúc đó ông sốt cao, ho và nôn ra máu. Chúng tôi kiểm tra nội soi khí quản cho ông còn từ chối dùng thuốc tê, nói là sợ ảnh hưởng đến trí thông minh của ông. Với kiểu bệnh nhân không hợp tác như các ông, chúng tôi chê nhất luôn. Chê bai tôi mà bà còn gại cho tôi, còn sinh con cho tôi. Đó là bởi vì sau khi tôi phát hiện lá thư tuyệt mệnh dưới gối của ông nói nếu lần này không qua khỏi, ông đồng ý hiến tặng xác mình cho nghiên cứu y học. Ông còn nói ông đặc biệt cảm ơn cô y tá Lan Tử Ngọc. Mỗi lần cô ấy truyền dịch đều không tìm thấy mạch máu của ông. Một mình cô ấy sốt ruột đến phát khóc trong khoảng thời gian cuối cùng của đời ông. Ông cảm ơn cô ấy đã cho ông nhiều điều tốt đẹp như vậy, làm cho ông không thấy buồn tẻ chút nào. Lão Hạ, còn có chuyện gì khó khăn hơn chuyện này sao? Mẹ chê bai mỗi một khuyết điểm của bố con, nhưng lại muốn yêu toàn bộ ưu điểm của ông ấy. Con cũng vậy phải không? Đi tới đồn công an rồi à? Sao còn chưa ngủ? Không ngủ được. Tiểu Tuyết đưa cô đến sân bay rồi. Anh biết rồi. Có một thứ cần đưa cho anh đợi một chút. Đây là món quà mẹ anh tặng em trước khi đi, trả cho anh. Mẹ tặng em trả anh làm gì? Không thể lấy. Tại sao? Chúng ta diễn kịch cho cô xem. Nhận rồi thì là đùa quá mức rồi. Quá mức đến cỡ nào? Cô muốn em bàn bạc với bố mẹ em chuyện để bố mẹ hai bên gặp nhau. Bảo em khuyên anh đổi nghề. Vậy em trả lời mẹ thế nào? Em chỉ nói với cô chúng ta tạm thời chưa có ý định kết hôn. Yêu nhau thì có thể đóng giả, kết hôn thì không được. Kết hôn liên quan đến gia đình hai bên. Anh trách em không giữ lời cũng được, bắt em chuyển nhà cũng được. Tóm lại em không thể diễn tiếp được nữa. Em không muốn lừa dối mẹ của anh. Anh nói em tính khuyên anh thế nào? Cái gì? Chuyện đổi nghề, anh muốn nghe em nói thử. Không có gì để nói cả. Đổi hay không đổi, do bản thân anh lựa chọn. Máy nghe lén trên vòng cổ nhĩ miêu, em cảm thấy là ai làm? Không biết. Suy nghĩ kỹ lại đi. Không nghĩ ra gì sao? Không có. Em có từng đưa Trác Nhiên về nhà không? Ý của anh là gì? Chính là ý của câu chữ. Đương nhiên không có. Em không có đối tượng nghi ngờ, không nghĩ ra cái gì cả, càng không có đưa ai về nhà, không có cái gì hết. Em chỉ là... Lâm Mục Trạch, em không hiểu tại sao lần nào anh cũng chĩa hướng nghi ngờ vào Trác Nhiên. Đối với em mà nói,
Cậu ấy là người em biết lúc 18 tuổi. Hình ảnh cậu ấy mặc chiếc áo sơ mi trắng tinh khôi chính là thanh xuân của em. Cậu ấy làm sao? Sao em có thể nghi ngờ cậu ấy? Thì ra em không thích màu xanh của trang phục quân đội mà thích áo sơ mi trắng. Anh có biết lắng nghe không? Nghe điểm mấu chốt được không? Đừng kích động. Kích động không có tác dụng. Đi đâu vậy? Bỏ tay ra. Không bảo. Anh buông em ra. Không buông được. Sao vậy? Lâm Mục Trạch, chúng ta hòa rồi. Em xem anh là chất thải y tế á? Dùng xong rồi bảo. Em mệt rồi. Em muốn nghỉ ngơi. Em nói Trang Nhiên là ký ức thanh xuân của em. Chuyện này anh không phản đối. Nhưng Hạ Sơ, em phải biết, ký ức thanh xuân không phải toàn bộ đều đáng tin. Vì sao hôm qua Trang Nhiên xuất hiện ở đường hầm? Cậu ta có nói với em không? Cậu ấy nói đi ngang qua lúc chạy bộ đêm. Hạ Sơ, nguy hiểm trên thế giới này nhiều hơn so với em nghĩ. Thật ra đề phòng người thân thiết cũng quan trọng như đề phòng người lạ vậy. Vì vậy, lúc em không có chuyện gì làm thì tập chạy bộ nhiều một chút. Tuyệt đối không được đi du lịch một mình, cũng đừng đến khách sạn một mình. Đặt phím tắt điện thoại là số điện thoại báo cảnh sát. Có chuyện gì trực tiếp báo cảnh sát. Đến bất kỳ đâu, nhất định phải nhớ cho rõ vị trí của bình cứu hỏa ở cầu thang máy. Còn nữa, cho dù thang máy có nhanh cỡ nào, con người vẫn có thể đuổi kịp trong vòng 3 tầng. Vì thế, nếu có bất cứ tình huống ngoài ý muốn nào, cần đi thang máy, thì nhất định phải ấn từ 3 tầng trở lên. Nếu như cần thiết, có thể ấn thêm vài lầu để đánh lạc hướng đối phương. Nếu thực sự có vấn đề không thể thoát được, phải cố gắng để bản thân hòa vào trong đám đông. Lớn tiếng kêu cứu. Trong tay em có bất cứ đồ vật nào, đều có thể dùng làm vũ khí phòng thân. Tóm lại, bác sĩ Hạ, em phải học cách bảo vệ mình. Chỉ có bảo vệ tốt bản thân, em mới có cơ hội để cứu càng nhiều người hơn. Có hiểu không? Sao đột nhiên anh lại nói với em những chuyện này? Anh phải rời nơi đóng quân. Bao giờ đi? Còn chưa xác định. Vì vậy chuyện nghề, em thật sự không có gì nói với anh sao? Ngủ ngon, Lâm Mục Trạch. Ngủ ngon.